Hôm nay mình đang rất là tăng động cả nhà. Mà các bạn có thấy là Emmy có gì khác không? Có gì khác không? Nhìn cho kỹ xem là Emmy có gì khác không. Bởi vì thực sự là không có gì khác cả, trừ chuyện là Emmy đã giảm được 2 kg sau một tuần vừa rồi. Thực sự là một tuần vừa rồi là một tuần vô cùng đau khổ, vô cùng khổ sở của Emmy. Bởi vì là Emmy đã thử theo phương pháp là GM Diet. Nghe nói đây là một phương pháp ăn kiêng detox có thể giúp giảm từ 4 cho đến 8 kg sau một tuần. Và kết quả là sau một tuần thì với một người mà không thừa cân, không thừa mỡ như Emmy thì Emmy đã giảm được 2 kg. Nên thực sự đây có phải là một phương pháp mà chúng ta nên thử hay không? Và có những lưu ý gì trong một quãng thời gian 7 ngày đau khổ đó thì các bạn hãy nhớ là theo dõi cho đến cuối clip. Và đừng quên là subscribe YouTube channel của Happy Skin để nhận giveaway hàng tuần nhé. Điều đầu tiên mà Emmy phải đính chính ngay là thực ra thì Emmy không hề muốn giảm cân một chút xíu nào. Thực ra giảm cân một chút thôi thì cũng tốt, bởi vì là mặc quần áo thì sẽ dễ hơn. Nhưng mà Emmy thì không có nhu cầu. Chẳng qua là bởi vì là rất là tò mò phương pháp này không biết là có tốt và có thực sự là hiệu quả không, nên là mới đem mình ra làm chuột thí nghiệm. Theo như Emmy tìm hiểu thì GM Diet là tên viết tắt của cụm từ General Motor Diet. Đây là một phương pháp giảm cân cấp tốc trong vòng 7 ngày bằng cách thực hiện một chế độ ăn uống chỉ với chủ yếu là rau xanh và trái cây mà thôi. Và đây là một phương pháp mà được khởi nguồn bởi công ty General Motors, một thương hiệu ô tô rất là nổi tiếng ở Mỹ, nhằm là nâng cao năng suất lao động cũng như là cải thiện sức khỏe dành cho nhân viên. Và kết quả của phương pháp này đó là bạn có thể giảm từ 4 cho đến 8 kg sau vòng một tuần. GM Diet nguyên thủy thì quy định khá nghiêm ngặt về thực đơn mỗi ngày. Cụ thể đó là ngày đầu tiên chỉ được ăn trái cây trừ chuối, ngày thứ hai được ăn tất cả các loại rau, bắt đầu với bữa sáng là một củ khoai tây nướng hoặc là luộc. Ngày thứ ba được phép ăn cả trái cây và rau quả. Sang ngày thứ tư thì chỉ tập trung vào sữa và chuối. Ngày thứ năm thì được ăn một ít thịt bò nạc hoặc là ức gà hoặc là một chén cơm, còn lại thì là cà chua. Ngày thứ sáu thì được ăn thịt bò, ức gà hoặc cơm với bất kỳ các loại rau nào. Ngày cuối cùng được phép ăn một chén cơm hoặc là tốt nhất thì ăn với gạo lứt, rau và uống nước trái cây. Nghe có vẻ đơn giản đúng không? Nhưng mà tên Emmy đi không hề đơn giản một tí xíu nào đâu. Và khi áp dụng thì mới thấy là có những khó khăn. Và thực tế thì khi mà thực hiện 7 ngày GM Diet ấy, thì Emmy cũng không thực hiện chính xác như vậy mà có những điều chỉnh cho phù hợp. Thứ nhất là phù hợp với cả thể chất của mình này. Cái thứ hai nữa là điều chỉnh để cho phong phú hơn, miễn là cùng một nhóm chất để cho thực hiện dễ dàng hơn đó. Và để mà biết cụ thể là trong 7 ngày đấy Emmy ăn gì và cảm nhận như thế nào thì chúng ta sẽ cùng theo dõi tiếp nhé. Ngày đầu tiên sáng thì Emmy chỉ ăn dưa hấu, Emmy ăn tầm khoảng 3 đến 4 miếng thôi, đừng ăn quá nhiều nhé. Và ăn không thôi, không chấm tiêu, chấm muối gì hết đâu. Bữa phụ thì Emmy sẽ uống thêm một ly nước cam. Tiếp đến bữa trưa thì Emmy sẽ tiếp tục ăn khoảng 3 đến 4 miếng dưa hoàng kim. Tầm xế chiều thì Emmy sẽ ăn thêm 2 đến 3 miếng lê Mỹ. Đến cuối ngày thì Emmy kết thúc bằng một ly sinh tố bơ, không được ít sữa. Cảm nhận sau ngày đầu tiên chỉ có thể gói gọn trong một chữ thôi, đó là đói. Đói khủng khiếp luôn, bởi vì là bình thường cả ngày thì ăn sam sưa, ăn rất là nhiều các loại thực phẩm khác nhau, thậm chí là có những thực phẩm mà giàu calo, nhiều năng lượng đúng không? Còn bây giờ thì chỉ gói gọn ở trong trái cây thôi. Cho dù Emmy bình thường cũng vốn là một người rất là thích ăn trái cây, mà đến mức độ là sau ngày đầu tiên thì Emmy cảm thấy rất là ngán trái cây luôn. Và đói run rẩy hết cả chân tay, có những lúc lại còn buồn ngủ nữa, đặc biệt là lúc buổi chiều. Và chỉ muốn là lăn ra giường để ngủ thôi, bởi vì là ngủ thì cũng sẽ giúp là kìm hãm cơn đói lại. Nhưng mà ngoài cái vấn đề đấy ra thì ngày đầu tiên trôi qua thì cũng khá là êm ả, chưa đến mức độ là bị say sẩm mặt mày hoặc là quá mệt mỏi. Và vì là lượng thực phẩm vào cơ thể thì có chọn lọc nên có cảm giác là người được detox và nhẹ bẫng đi. Và Emmy có một lưu ý đối với mọi người, đó là trong số các loại mà trái cây mà chúng ta hấp thụ ấy, thì bơ đó là một loại trái cây mà khiến chúng ta có cảm giác no tốt nhất. Đó là lý do lúc buổi tối vì đói quá không chịu nổi nên là Emmy đã phải ăn một ly bơ. Ngoài ra thì dưa hoàng kim và lê Mỹ cũng khiến cho cơ thể có cảm giác no lâu. Rồi táo thì cũng được, nhưng mà táo mà chua chua thì ăn vào cũng cảm giác cồn cào hơn. Còn nếu mà lúc nào mà mệt quá thì các bạn nên ăn dưa hấu. Vì khi mà ăn dưa hấu thì ngoài vitamin thì cái lượng đường tự nhiên ở trong dưa hấu cũng khiến cho chúng ta cảm giác là đỡ bị hạ đường huyết và thấy đỡ mệt hơn một chút. Sang đến ngày thứ hai thì thực đơn của Emmy đó là 100% rau, toàn rau, là rau và chỉ có rau thôi. Bắt đầu bằng bữa sáng thì may quá được cầm hơi với một củ khoai tây luộc.
Sau đó đến bữa phụ thì Emmy ăn cà rốt luộc. Đến trưa trưa thì ăn một dĩa bông cải xanh và bắp cải luộc. Sau đó tầm xế chiều thì nhâm nhi cà chua bi cho đỡ buồn miệng. Kết thúc một ngày thì ăn su hào và cải bột xôi luộc. Sau ngày thứ hai thì cảm nhận của Emmy đó là đỡ hơn ngày đầu rất là nhiều. Một phần cũng có thể là bắt đầu quen rồi, và cái thứ hai nữa là vì ăn toàn là chất xơ nên là cảm giác no lâu. Thì sau ngày thứ hai lúc đi ngủ thì Emmy thấy vẫn còn rất là tỉnh táo, rồi vẫn rất là khỏe mạnh, và cơ thể thì tiếp tục lại thấy nhẹ hơn một chút xíu nữa. Sang đến ngày thứ ba thì cảm giác tự tin bắt đầu có lại, và đây là ngày mà Emmy được mix giữa trái cây và rau củ. Thì buổi sáng thì Emmy tiếp tục là ăn dưa hấu. Hôm đấy do bận quá thì Emmy bỏ qua bữa phụ mà nhảy thẳng vào bữa trưa luôn, đó là ăn bơ với cả dưa hoàng kim. Còn đến buổi xế chiều thì Emmy ăn khá nhiều thứ như là nho này, đậu ván này, cải bó xôi này, bông cải trắng này, để cảm giác là đỡ bị ngán. Và bữa tối thì Emmy ăn lê mỹ và cà chua bi. Cảm nhận đến ngày thứ ba, nếu mà buổi sáng mà hừng hực khí thế, sung sức bao nhiêu, cứ nghĩ là ngày thứ ba sẽ trôi qua một cách rất là êm ả. Nhưng mà sai lầm rất to, bởi vì là đến cuối ngày thì mệt và đói dã rời. Mà đói ơi là đói, nhưng mà lại không muốn ăn gì cả. Bởi vì là đến ngày hôm nay thì Emmy thực sự là chán tất cả các thể loại trái cây, chán tất cả các loại rau vì ăn quá nhiều rồi. Và đến cuối ngày thì Emmy còn bị một vài những cơn quặn bụng nhỏ, có thể là do co bóp á, mà đói quá không có gì để co bóp ở trong bụng hết ấy. Nên là hơi đau bụng một tí xíu. Đến ngày hôm nay thì người Emmy cảm thấy là yếu hơn hẳn, không còn tí sức lực nào nữa, nói chung là rất là kinh khủng ấy. Mà sang đến ngày thứ tư, thường thì sau một giấc ngủ ấy thì chúng ta lại hồi lại sức, có cảm giác là lại no hơn một chút xíu. Nên là đến ngày thứ tư thì Emmy lại gắng gượng, và thật may thay là đến ngày này thì cũng đã được thay đổi thực đơn rồi, nên là thấy có một chút hí hửng. Vào buổi sáng thì Emmy uống một hộp sữa tươi không đường, ăn 2 trái chuối và ăn một miếng phô mai con bò cười nho nhỏ. Bữa phụ uống một sinh tố chuối kèm một miếng phô mai. Bữa trưa thì chỉ ăn 2 trái chuối thôi. Sau đấy bữa xế chiều thì một hộp sữa ít đường. Theo như là đúng chế độ GM Diet ấy, thì ngày thứ tư sẽ ăn 8 trái chuối và uống 4 ly sữa không đường. Mà phải nói thật ấy, là đến lúc buổi chiều tối là Emmy đã ngán đến tận cổ rồi. Ăn 4 trái chuối, kể cả sinh tố chuối luôn ấy, là đã cảm giác là không muốn động vào một trái chuối nào hết nữa, và cũng đã uống 2 ly sữa. Và cuối cùng là buổi tối Emmy dẹp hết, không có sữa, không có chuối gì hết. Thay vào đó bữa tối thì Emmy ăn một đĩa đậu hũ trắng trộn rong biển và một đĩa salad rau biển trộn mè. Và đến lúc mà buổi tầm 8-9 giờ cũng hơi đói đói, nên là Emmy có uống thêm một hộp sữa không đường. Phải nói rằng là trong 7 ngày thực hiện đi thì ngày thứ tư là ngày mà Emmy cảm thấy là cơ thể yếu nhất. Cho dù là được bổ sung sữa này, chuối này, tức là đã được có thêm kali và natri thiếu hụt trong những ngày trước đó, nhưng mà Emmy cảm thấy không hề đỡ hơn một chút xíu nào nữa. Và thậm chí là buổi trưa quá mệt nên là Emmy đã phải uống sữa ít đường thay vì là sữa không đường, để có thêm tí năng lượng cho cơ thể. Và đến buổi tối thì như lúc Emmy nói rồi, ăn nhiều chuối quá, đến bây giờ Emmy nhìn chuối là không có cảm xúc luôn. Sang đến ngày thứ 5, thực đơn đã bắt đầu có một chút mới mẻ rồi. Và thực tế ngày này thì chỉ được ăn cơm, ức gà hoặc là thịt bò với cà chua bi mà thôi. Nhưng mà Emmy tự cho phép mình là bắt đầu bữa sáng với một ít trái cây, táo và đu đủ. Bữa phụ thì ăn cà chua bi. Tới trưa thì Emmy làm một chén canh rau đầy ăn cùng với cơm. Yeah! Cuối cùng thì cũng đã được ăn một miếng cơm rồi. Chưa bao giờ mà cảm thấy yêu cơm đến mức độ như thế. Tới xế chiều thì lại lôi cà chua bi ra ăn tiếp. Tối thì ăn một tô rau salad, vậy là xong xuôi. Thú thật là đến ngày thứ 5 ấy thì Emmy cảm thấy là không còn quá đói như những ngày trước đó nữa. Cũng có thể là vì đã quen rồi. Và đến buổi tối thì thay vì là phải tiếp tục ăn cà chua bi mà ngán quá, bởi vì xuyên suốt cả ngày thì Emmy chắc phải ăn 10 mấy 20 trái rồi, nên là tự đổi lại là ăn canh rau cũng như là salad. Cảm thấy là sung sướng vô cùng, bởi vì là thực đơn của ngày hôm nay thì rất là phong phú, mà lại còn có thêm tinh bột nữa. Và khi mà Emmy leo lên cân thì ok, 2 kg của tôi đã bay đi đâu mất rồi. Và từ 47 kg thì xuống còn có 45 kg thôi. Sang ngày thứ 6 thì tinh thần rất là thoải mái, bởi vì là ngày này lại được tiếp tục ăn tinh bột hoặc là ăn đạm như kiểu là ức gà và ăn với bất kỳ loại rau gì cũng được. Bữa trưa ăn một chén cơm kèm với cả chả bông cá. Đến bữa xế chiều thì ăn cà rốt cùng với cả bông cải trắng để chống đói. Bữa tối thì lại ăn su hào và bắp cải luộc. Nói chung thì đã đi đến những ngày cuối cùng của 7 Day GM Diet rồi, nên là Emmy cũng cảm thấy là không còn quá mệt, không còn quá thèm ăn nữa. Nhưng mà chỉ có một cái điều mà hơi buồn thôi, đó là bây giờ thì cơ thể cảm thấy là yếu hơn hẳn so với cả trước đây. Cũng có phải một phần là vì Emmy không tập luyện mấy trong mấy ngày vừa rồi, một phần là vì bận này, rồi một phần là vì yếu quá, nó cảm giác là không muốn tập tành gì cả. Nhưng thực ra thì chúng ta cũng vẫn có thể tập nhẹ được, thì Emmy sẽ hướng dẫn các bạn ở trong phần sau.
Ngày thứ 7 bữa sáng thì Emmy ăn một quả na. Bữa cơm ăn cơm với một miếng ức gà luộc nhỏ. Bữa xế chiều ăn tiếp sinh tố bơ, còn bữa tối thì ăn salad bưởi và canh rau. Thực ra 3 ngày cuối cùng này Emmy không tiếp tục giảm cân được nữa, bởi vì thứ nhất là Emmy cũng không thừa cân ấy, và cái thứ hai nữa là Emmy cũng đã linh động trong chế độ ăn uống, nên là gần như là quay trở lại với cả chế độ ăn uống hàng ngày của Emmy rồi. Còn nếu mà bạn nào mà có thể là bình thường ăn nhiều hơn thì sẽ tiếp tục giảm cân, hoặc là nếu mà các bạn muốn hiệu quả hơn nữa thì các bạn có thể cắt giảm một bữa ở trong ngày thay vì ăn 4-5 bữa như là Emmy. Và các bạn cũng có thể là thay một số những thực phẩm nhiều chất, ví dụ là thay sinh tố bơ thì chúng ta chuyển qua là sinh tố bưởi này, sinh tố dưa hấu này, hoặc là dùng dưa leo này, cà chua bi này, toàn là những thực phẩm mà rất là nhiều nước và ít calo. Đấy, các bạn thấy không? Chế độ GM Diet đấy thì không hề dễ thực hiện một chút xíu nào cả, bởi vì là chế độ ăn của chúng ta chỉ xoay xung quanh rau, trái cây và một ít cơm thôi. Đối với cả những bạn nào mà không quen ăn theo kiểu như vậy ấy, thì thực sự là một cực hình. Emmy, thậm chí là Emmy là một người mà ăn ít cơm này, rồi ăn rau này, ăn trái cây rất là nhiều này, đến 70% những thực phẩm mà nạp vào trong cơ thể của Emmy luôn, nhưng mà vẫn còn cảm thấy rất là shaking, bủn rủn chân tay vì phương pháp này. Nên để có thể thực hiện theo phương pháp GM Diet ấy, thì có một vài những tips nhỏ của Emmy chia sẻ với các bạn. Lưu ý đầu tiên, đừng để mình quá nhàn rỗi trong những ngày thực hiện GM Diet, bởi vì là khi mà rảnh rỗi quá ấy, nhàn cư vi bất thiện ấy, rồi buồn chân buồn tay ấy, không biết làm gì ngoài chuyện là tập trung chỉ nghĩ đến chuyện ăn thôi. Tốt nhất là vẫn nên đi học này, hoặc là đi làm bình thường, nhưng mà cũng đừng quá bận để có thời gian chuẩn bị những bữa ăn cho mình cho tử tế. Nếu mà các bạn chọn những ngày nghỉ hoặc là những ngày lễ để thực hiện phương pháp GM Diet này á, thì cứ xác định đi là sẽ ngủ nhiều hơn bình thường, bởi vì là lúc ngủ ấy các bạn sẽ kiềm chế được cơn đói lại. Lưu ý thứ hai đó là phải uống thật là nhiều nước trong những ngày này. Bình thường thì chúng ta sẽ uống khoảng 8 đến 10 ly nước lớn, đúng không? Còn những ngày này thì Emmy uống 12, 13 hoặc là thậm chí nhiều hơn, bởi vì là những lúc mà đói quá thì uống nước thì cũng sẽ bớt cảm giác đói lại và cũng sẽ giúp là thức ăn được tiêu hóa một cách tốt hơn. Lưu ý thứ ba đó là phải thực sự rất là kiên trì. Sau 2-3 ngày đầu tiên đến ngày thứ tư Emmy thực sự là rất là muốn dừng lại luôn ấy, nhưng mà lúc đó là phải cố gắng gượng kiềm chế bản thân. Nếu mà bạn nào mà không thể chịu đựng được ấy thì các bạn vẫn có thể bổ sung thêm 1-2 thứ nho nhỏ để kìm lại cảm giác là đói và mệt, nhưng mà đừng có bung xõa, bởi vì là bung xõa là thôi coi như kết thúc luôn GM Diet tại đây. Quên mất còn lưu ý thứ tư nữa, đó là đừng như Emmy hãy vẫn tập thể dục trong 7 ngày này. Quan trọng nhất là chúng ta tìm những bài tập thể dục phù hợp, vì nếu mà các bạn không tập thể dục ấy, như Emmy ấy, bây giờ là bắt đầu phải quay trở lại tập thể dục, vì một vài những phần ở trên cơ thể bao gồm có cái eo và bao gồm có cái mông, có đùi ấy, là thấy hơi nhẽo. Một số bài tập trong chế độ GM Diet bạn có thể áp dụng ngay tại nhà vào bữa sáng hoặc là bữa tối, như là squat 5 lần mỗi lần 24 cái, xoay vai 10 lần mỗi lần 12 cái, giãn cơ vai 10 lần mỗi lần 12 cái, chạy bộ khoảng 7 đến 10 phút, nhảy dây 20 lần mỗi lần 12 cái. Nói chung sau 7 ngày thực hiện GM Diet thì Emmy thấy có 3 ưu điểm lớn sau. Ưu điểm đầu tiên là phương pháp này thì gần như là ăn kiêng kết hợp với cả detox vậy đó. Bởi vì là trong 7 ngày thì chúng ta nạp vào toàn là rau xanh này, trái cây này và một ít tinh bột, nên là da dẻ sau 7 ngày thì không hề bị khô sạm, nhăn nheo, trùng xuống, cho dù là cân nặng thì có giảm đi. Ưu điểm thứ hai đó là không cắt bỏ hoàn toàn carb ra khỏi thực đơn như một số các phương pháp diet khắc nghiệt khác. Cho dù là trong 3 ngày đầu tiên mà không được ăn tinh bột ấy, thì Emmy cảm thấy là hơi bị nhũn não một tí xíu, nhưng mà đến ngày thứ tư thì bắt đầu hồi phục lại rồi. Cuối cùng đó là hiệu quả siêu nhanh với một người mi nho như Emmy, mà sau 7 ngày thì đã có thể giảm được 2 kg. Thì Emmy tin rằng là nếu mà bạn nào mà tròn hơn hoặc là nhiều mỡ hơn thì chắc chắn là có thể giảm 4 đến 6 kg sau một tuần. Tuy nhiên là trong video clip trước, video clip về giảm cân nhanh thì Emmy có nói rằng là để mà giảm cân an toàn ấy thì thường là chúng ta chỉ nên giảm khoảng tầm nửa ký hoặc 1 ký mỗi tuần thôi. Thực ra thì nếu mà áp dụng phương pháp này thì Emmy thấy rằng là tuy là có giảm cân mà không bị quá yếu, không quá ảnh hưởng đến sức khỏe nếu các bạn có kết hợp với cả tập thể dục. Tuy nhiên GM Diet thì cũng có một nhược điểm rất lớn, giống như bất kỳ một phương pháp diet nào khác, đó chính là chúng ta rất là dễ là bị lên ký lại nếu quay trở lại chế độ ăn uống thông thường. Nên là thường ví dụ như là Emmy nhá, thì sau GM Diet ấy, thì Emmy có thể là duy trì một chế độ ăn là intermittent fasting, tức là IF trong nhiều ngày sau đó. Thậm chí là đến bây giờ thì Emmy vẫn thường xuyên là intermittent fasting ấy, gần như là ngày nào hoặc là cũng cách ngày. Thì nếu mà các bạn kết hợp như vậy và sau đó thì các bạn điều chỉnh dần dần lại
và chúng ta kết hợp là ăn uống một cách khoa học, bớt những cái chất không tốt cho sức khỏe và bớt những cái sản phẩm mà có quá nhiều calo, và ăn nhiều chất xơ, ăn nhiều rau củ, rồi kết hợp với các tập thể dục nữa, thì em nghĩ là có thể duy trì được một cân nặng hợp lý và cơ thể rất là săn chắc. Nói chung ý là nếu mà kết hợp ăn uống khoa học và tập luyện một cách đều đặn thì cũng chả cần diet gì đâu, vì người cũng rất là săn chắc và rất là đẹp rồi. Nhưng nếu mà các bạn thực sự là muốn giảm cân nhanh và cấp tốc để chụp hình cưới này, hoặc là một cái dịp đặc biệt nào đó, thì các bạn cũng có thể thử GM Diet đi. Em nghĩ đây cũng là một cách mà rất là tốt để detox cho cơ thể. Hoặc là thay vì là sử dụng 7 ngày thì các bạn có thể rút ngắn lại khoảng 3 ngày đầu tiên thôi, là em thấy cũng rất là tốt rồi. Em hy vọng là những chia sẻ vừa rồi thì có ích cho các bạn và thêm thông tin để các bạn quyết định là có nên ăn kiêng detox theo chế độ GM Diet hay không. Còn về lời khuyên của em thì thực sự nếu mà phải làm lại thì em sẽ không ăn GM Diet 100% đâu. Em chắc là sẽ ăn khoảng 3 ngày đầu tiên, hoặc là ăn ngày 1, ngày 2, ngày 4 thì xong rồi quay trở lại chế độ ăn uống như là thông thường của em, nhưng mà rất là khoa học, rất là kiểm soát và kết hợp với cả tập luyện. Lâu lâu mà detox theo kiểu như vậy thì cũng hay.